Chúa rồi váy đây bây giờ có đã có cái gì đâu Chúa với tụi váy này tụi váy là tốt váy là tốt bây giờ muốn đừng cần cái này cho vợ chồng mới chạy đây như cái mày muốn đưa cái này vào bố mẹ dòng mất rồi
Đạt ghê luôn.